Hà đón điều đặc biệt, Kim Lý tiết lộ sự thật bất di bất dị trong hôn nhân. Khoảnh khắc đặc biệt của Hồ Ngọc Hà, Kim Lý chẳng ngần ngại tiết lộ về con người thật của bà xã, đồng thời công khai về sự thật bất di bất dịch đã kéo dài 4 năm và về sau này bên nữ hoàng giải trí. Tháng 11 này, Hồ Ngọc Hà liên tiếp có đón nhận những niềm vui và hạnh phúc tột độ khi cô chào tuổi mới cho hai nhóc tỳ đáng yêu. Và vào ngày 25 tháng 11 vừa qua, nữ ca sĩ cũng chính thức bước sang tuổi mới và biết bao bất ngờ nhận được và rất nhiều tình cảm từ người thân và bạn bè xung quanh. Mới đây, Hồ Ngọc Hà đã không khỏi hạnh phúc khi nhớ lại bữa tiệc mừng sinh nhật bên gia đình nhỏ cùng bạn bè. Gương mặt rạng ngời, đầy hạnh phúc của Hồ Ngọc Hà bên cạnh Kim Lý, các con và bè bạn cho thấy nữ hoàng giải trí đích thực đã đạt được độ viên mãn trong sự nghiệp cũng như trong cuộc sống. Đặc biệt, trong một đoạn video Hồ Ngọc Hà đăng tải, tiết lộ của Kim Lý về con người thật của bà xã là luôn hy sinh, làm mọi việc vì gia đình, vì các con, khiến nam diễn viên Hương Ga cực cảm động. Từ đấy anh thừa nhận một bí mật hôn nhân bất di bất dịch với bà xã. Cảm ơn em vì tất cả những gì em đã làm cho anh và các con. Anh sẽ yêu em đến hết cuộc đời. Trước đó, Kim Lý đã có những lời tâm sự đầy tình cảm gửi đến Hồ Ngọc Hà trong đúng ngày nữ ca sĩ bước sang tuổi 37 và nhận được nhiều lời yêu thương đáp lại của người thương. Cùng với đó, Hồ Ngọc Hà còn vui đùa đòi quà Kim Lý khiến nam diễn viên lên án đầy yêu thương. Cái này không lãng mạn em yêu. Ngoài ra tất cả tiền của Kim Lý trong tài khoản Hà. Hồ Ngọc Hà, nữ hoàng showbiz sở hữu nhan sắc xinh đẹp nhưng lận đận trong tình duyên. Nữ ca sĩ từng có cuộc hôn nhân kéo dài gần 10 năm bên đại gia phố núi Cường Đô La. Sau khi chia tay, Cường Đô La Hồ Ngọc Hà bén duyên với Kim Lý. Tình yêu chân thành của Kim Lý đã lay động trái tim của người đàn bà vốn chịu nhiều tổn thương trong quá khứ như Hồ Ngọc Hà. Hẹn hò với Kim Lý được một thời gian, Hồ Ngọc Hà quyết định sinh con cho bạn trai và không cần một đám cưới hoành tráng. Cặp song sinh nhà Hồ Ngọc Hà là bé Lisa và Leon đang trở thành hiện tượng mạng khi ngày càng bù bẫm đáng yêu.